7V, quạt chạy rất là mạnh luôn, và nó quạt chạy rất là mạnh luôn. 7V mà chúng ta sờ ở đây thì chúng ta thấy là rõ ràng là nó không bị giật, nó không bị giật. Chúng ta thấy là chúng ta sờ vào đây nó không bị giật, không bị tê. Đấy, kể cả chúng ta sờ vào 2 giây này, em nhìn thấy 2 giây này, cái điện áp bên này đều một chiều, không bị tê, không bị giật, rất là an toàn luôn, không chạm, không bị mát. Đấy. Mình có quay một cái video để review cái con máy phát con máy hàn này nhé. Thế bây giờ cứ quen miệng là máy phát hàn. Tại mình có làm kênh máy qua máy phát điện Hoàng Kim ấy. Rồi có rất nhiều cái sản phẩm máy phát hàn bằng dầu. Đây giờ cứ quen miệng luôn. Đây là một con máy hàn Kobe. Hôm rồi có review cho anh em về cái công năng của cái này, tiện mở ra luôn cho anh em xem là bên trong cái con máy này là có những cái gì. Mình có tháo ra và review cho anh em chi tiết rồi, nhưng mà vô tình thì lại xóa lộn mất cái video đi. Hôm nay mình sẽ review lại cho anh em. Đồng thời thì là cho em thấy luôn là đồng thời mình lắp lại luôn của anh em thấy luôn nhé. Thì sau khi mình mở hết toàn bộ cái con máy này ra rồi thì đây hiện trạng bên trong là như này rồi. Mình phân tích hơi chuyên sâu một tí nhé. Thì anh em nào nghe được cái phần nào thì hiểu được phần nào thì mình sẽ hiểu, nhưng mà chi tiết thì mình theo cái mức độ đánh giá tổng quan của mình thì mình sẽ chia sẻ với anh em những cái mà mình thấy nhé, về cái phần thiết kế cũng như là cái phần mạch của nó. Đầu tiên thì những cái con này thì nó có rất xung quanh của nó, cái phần nhựa xung quanh của nó mình tháo hết ra rồi. Đây là những cái phần mà tay nhựa. Cái phần tay nhựa này thì nó sẽ được bố trí ở những cái đầu, những góc như này. Cái tác dụng của nó thứ nhất là vừa trang trí, và thứ hai là chống móp méo những cái những cái mép này. Đấy, những cái mép như này. Thì bên trong ruột của nó thì nó sẽ có bao gồm các cái phần chính như sau. Thứ nhất thì là nó sẽ có hai cái phần công suất ở đây, một cái phần miếng nhôm tản nhiệt đấy, hệ thống quạt giải nhiệt ở đây. Quạt giải nhiệt này thì thông thường nó sử dụng với cái nguồn 12V. Đây, cái quạt giải nhiệt ở đây nhé. Quạt này nó hú như là bão luôn anh em. Ở đây nó hoạt động với công suất mà khi chúng ta hàn lên dòng điện nó có thể lên đến hàng vài trăm ampere với cái điện DC. Còn cái dòng điện mà tiêu thụ của nó thì nó rơi vào tầm khoảng 30 ampere đấy. Thế thì cái sinh nhiệt của nó cực kỳ lớn, chính vì thế mà cái máy nào nó cũng cần phải có một cái quạt giải nhiệt ở đây. Đồng thời là sẽ có hai cái phần công suất. Về nguyên lý thì con máy cái máy hàn này thì nó giống như một cái nguồn xung thôi, nó giống như nguồn xung thôi. Anh em điện tử thì chúng ta thường xuyên làm, chúng ta thấy là nó sẽ giống một nguồn xung, tuy nhiên nó có một số cái chi tiết, đó là cái hệ thống mà khống chế cái dòng điện ấy, để cho nó chạy mà không bị quá tải. Đấy, thì phần quạt giải nhiệt, đây là hệ thống giải nhiệt này, bao gồm có hai cái miếng nhôm, 4 miếng nhôm anh em nhé. Nó cách ra 4 miếng nhôm, và nó sẽ được che chắn. Anh em chú ý là những cái chi tiết như thế này, đây là những cái miếng mà nó sẽ định hướng, gọi là định hướng gió ấy, hướng gió đấy. Chúng ta tháo bỏ cái này ra là không được nhé, anh em chú ý. Cái miếng này nó bằng cách điện, để nó sẽ cách điện giữa các cái phần hai bên này. Đấy, nên là chúng ta sẽ phải cách điện ra, chúng ta không được thay được miếng tôn nhé. Chúng ta phải sử dụng những cái, nếu mà không may anh em làm bẻ vỡ cái này ấy, cái này nó bằng cái dạng như là gỗ phíp ấy, nó chịu được nhiệt, đồng thời là cách điện đó. Thì cái gió nó sẽ hút vô và nó sẽ thổi ra bên đây. Đây, cái phần này không thể thiếu trong cái máy. Đây là cục biến áp, cục biến áp xung. Biến áp xung này nó hoạt động với tần số cực cao. Ở đây nó sẽ hoạt động với tần số cao này để nó sẽ cho cái công suất ấy, nó chạy với tần số cao nên bắt buộc nó phải sử dụng biến áp xung và biến áp xuyến. Thường biến áp xuyến thì nó sẽ cho mình cái hiệu suất cao, nó sẽ có cái dòng và cái công suất. Chúng ta thấy là trong này nó sẽ có cái dây rất là bự luôn này, cái dây cực to luôn này. Đấy, cái dây rất to này là cái dây thứ cấp. Đấy, cái dây này chính là cái dây hàn nhé, còn cái dây mà nhỏ này là cái dây sơ cấp. Đấy, nó là biến áp ly. Chính vì thế mà cái loại này nó không bị giật nhé, nó không bị giật, không bị tê. Chúng ta thấy một số cái sản phẩm là sờ vào cái đường điện ấy có tê phê luôn ấy, nó tê phê luôn. Thì những cái con biến áp này nó có hai cuộn đồng lập như này ấy, thì là biến áp cách ly. Thì trong cái máy hàn nó có ký hiệu rõ ràng là cái hệ thống như thế. Chúng ta thấy là đây biến áp này, anh em nhìn thấy là biến áp, cái đầu vào của nó AC này qua cục biến áp cách ly này, nó chuyển thành nguồn một chiều. Đấy, thì đây chính là cái bên trong của nó sẽ có những cái như thế nhé. Ở bên trong như thế. Phần thứ hai là mạch điện công suất, và phần mạch điện thì nó sẽ có bao gồm có hai phần là mạch công suất và mạch điều khiển.
Cái điều khiển này thì nó sẽ khống chế, nó sẽ điều chỉnh toàn bộ các cái hoạt động của máy. Thì ở đây nó sẽ có được những cái hệ thống hiển thị thì nó bao gồm mấy cái đèn báo đây, khá đơn giản thôi. Cái đèn báo này chiết áp chỉnh cái dòng hàn đấy, và chúng ta sẽ có được một đưa về cái bo mạch ở đây, đưa vào cái bo mạch này. Bo mạch này nó ghim độc lập rời. Cái thiết kế ngày trước ấy thì nó có rất nhiều cái bo rời rạc như này, nhưng mà hiện tại bây giờ mình thấy cái bo này ấy thì nó thiết kế vào chung một cái bo luôn, toàn bộ IC và mọi thứ nó tích hợp vào đây hết. Nên là trường hợp mà có sự cố hư hỏng ấy, thì mình cũng có thể thay cái này. Anh em chỉ cần biết hàn nhé, ví dụ như nó hư về cái tín hiệu, nó sẽ có một vài cái biện pháp test, test xung, và sau đó thì mình sẽ kiểm tra. Nếu mà hư hỏng thì mình có thể nhổ cái phần này ra để chúng ta thay. Đấy. Ở dưới kia thì mình có một cái máy, vài cái máy mà khách gửi để sửa ấy. Thì mình sẽ sửa và mình sẽ up lên cho anh em xem cái quy trình kiểm tra và cũng như sửa như này. Đấy. Phần công suất của nó thì nó sẽ bao gồm có 4 con công suất, cộng với lại 4 con diode. Thì ở đây nó sẽ có 4 con diode này, 4 con diode nó mắc song song, 2 con thành một đường, và con này nó hoạt động với lại cái phương pháp là hoạt động cả hai nửa chu kỳ, tức là nó hoạt động dạng như là hoạt động đẩy kéo nhé. Nếu mà anh em biết ấy, thì trong âm ly hoặc một thiết bị người ta gọi là cái phương pháp chạy đẩy kéo ấy, tức là chạy cả hai chu kỳ luôn, nguồn xung mà chạy nó nắn ra cái điện hai nửa chu kỳ luôn. Đấy. Cái này nắn hai nửa chu kỳ, không phải nắn cầu. Thì nó còn 4 con diode và nó sẽ có cái đường ra ở đây. Cái đường ra này, cái đường ra ở đây ấy, là chúng ta sẽ thấy là nó sẽ có một cái ra nối với đây là cực âm nhé, cực âm này, cực âm nối với đây. Và cực dương của nó thì nó sẽ có hai nửa, nó sẽ đưa vào đây, mỗi một nửa là một con dây và nắn qua hai con cầu diode này, và mình sẽ đưa cho mình, nó sẽ được nối cái vỏ của nó ấy. Cái vỏ của nó sẽ nối với cái phần tản nhiệt và nó đưa thẳng ra cái cực dương luôn. Đây chính là cái phần công suất của nó, khá đơn giản thôi. Hầu hết thì cái mạch nắn DC thì nó như này thôi. Thế trên cái đường mát của nó ra thì nó sẽ được lắp vào một con điện trở săn. Chúng ta sẽ nó sẽ đo đếm được cái dòng hàn ở đây. Nó sẽ đo đếm cái dòng hàn ở đây để mình khống chế nó không bị quá dòng và dẫn đến chết cái mạch. Đây là cái phần quan trọng nhất, là chúng ta chập ấy, là nó sẽ phụ thuộc vào cái con điện trở này nhé. Chúng ta nhìn giống như cái thanh sắt nhưng mà không phải đâu, chúng ta thay thanh sắt mà không được nhé. Đây là con điện trở săn. Con điện trở săn này nó sẽ khống chế cái dòng. Ở trong đây thì nó cái phần mà chút xíu nữa mình sẽ sửa một con máy thì nó sẽ có một cái hệ thống mấy cái con tụ ở đây nhé. Nếu mà trường hợp chúng ta mà chết máy yếu thì chúng ta kiểm tra mấy con tụ này. Có 4 con tụ này nó mắc 2 con song song và 2 con song song trong một cực. Đấy thì chúng ta có thể sửa. Em theo dõi thường xuyên thì mình sẽ review cho anh em cái cách khắc phục này. Hiện tại máy hàn rất là phổ thông rồi, và cái việc mà sửa chữa bây giờ nó cũng không quá phức tạp, vì nó được tích hợp cái bo mạch ấy, nó được tích hợp hầu hết vào các cái linh kiện thành cái module luôn, nên là nó cũng sẽ có thể là sửa chữa và kiểm tra một cách rất là dễ dàng. Đấy. Rồi mình sẽ có những cái video để hướng dẫn anh em sửa chữa trong trường hợp chúng ta ở quê, hoặc chúng ta mà trong trường hợp mà chúng ta cần sửa gấp ấy, thì chúng ta có thể tự sửa được chỉ cần một số cái linh kiện thôi. Với cái mạch lọc nguồn DC ở đây thì nó sử dụng 3 con tụ nhé. Chúng ta nhìn ở đây thì nó thấy có 3 con tụ này. 3 con tụ này nó sẽ có cái nhiệm vụ là sẽ lọc cái tín hiệu đầu vào, lọc cái điện AC đầu vào thành cái điện một chiều, có cái độ phẳng nhất định để nó đưa vào nó băng, đưa vào nó hoạt động. Đấy. Thì những con cái con tụ này sẽ kết hợp với cầu diode đây. Mà một cái điều đặc biệt đó là những cái máy hàn này chúng ta sẽ thấy có hai cái trường hợp này. Những cái máy hàn này có tốn điện hay không ấy thì nó phụ thuộc vào cái hệ thống thiết kế của nó. Như cái con này á, mình đã thấy là cái điện AC và cầu diode ở đây. Rồi, và nó cấp ở đây thì cái nguồn ở đây nó sẽ chia làm hai đường nhé. Nó sẽ chia làm hai đường. Một đường ấy, thì nó sẽ cấp cho cái mạch điều khiển trước, tức là anh em chưa có hàn ấy, thì là cái hệ thống điều khiển là sáng đèn ở đây, và toàn bộ phần công suất nó không có hoạt động, nên nó sẽ giảm được cái phần năng lượng không cần thiết, vì nó luôn luôn phải nuôi cho mạch công suất. Thì cái phần này nó sẽ có một con relay ở đây. Ở đây con relay này nó chỉ hoạt động khi chúng ta hàn thôi. Chính vì thế mà nó sẽ giúp cho mình là nó hoạt động được nó sẽ hoạt động được ở cái công suất là khi nào chạy ấy, thì nó mới hoạt động, giúp cho mình là cải thiện được giảm được cái tiền điện ấy, nó có tốn điện hay không ấy, là phụ thuộc vào cái phần này. Có một số máy thì không có nhé, nó thì kết nối với đây, hoặc một số trường hợp là trong trường hợp mà bắt buộc ấy, tức là khi mà có sự cố, ví dụ như con relay nó có bị hư hoặc một số cái nguyên nhân gì đó, con relay này không đóng được, thì mình có thể sử dụng cái phương pháp là chúng ta nối tạm vào đây để chúng ta phải chạy nhé, cấp nguồn công suất. Cái trường hợp mà relay bị chết, bị cháy, chúng ta sử dụng lâu ngày
bị mo ve hoặc bị gì đấy thì nó cũng có xảy ra. Và một cái điều đặc biệt ở trên cái vít điểm của đây nó có một con điện con này gọi là cái con này gọi là con gì mà quên mất tên rồi. Tức là cái con này nó giống như là con điện trở nhé, con điện trở nhiệt. Khi mà hoạt động ấy, thì nhiệt độ nó tăng lên cái thì nó sẽ thay đổi. Đấy, nó có cái tên của nó mà mình quên, nó hơi mờ đây, mình không có tiện không mở ra tháo được. Đấy, nó có cái thành phần như này, thì con này cũng có thể hỏng. Chúng ta cắm vào cái ổ cắm mà chúng ta không nổ bẹt phát ấy thì chính là nhờ cái con này. Nếu con này bị hư, người ta cắm cái ổ cắm nó phóng lửa rất là mạnh luôn. Đấy. Tí nữa mình sẽ test cho anh em xem về công suất của nó hoạt động ở khi ở chế độ không tải là bao nhiêu nhé. Mình sẽ có cái đồng hồ để mình đo đếm cái chỗ này. Đấy. Rồi cái điện áp cấp ra cái phần hàn ấy thì nó mỗi cái vật liệu hàn khác nhau thì nó sẽ có cái điện áp khác nhau. Để tí mình cũng sẽ thử cho anh em xem. Một số cái phiên bản ví dụ như hàn tích hoặc là hàn các cái vật liệu ví dụ inox ấy, thì nó có cần một cái điện áp cao hơn, thì nó sẽ có cái phần chỉnh cái điện áp. Đấy. Thì với cái con này nó không cho cái chiết áp chỉnh ra ngoài, nhưng mà anh em cũng có thể là khai thác thêm một vài cái tính năng để chúng ta có thể xem là nó có thể hoạt động được không. Đấy. Thì tổng quan thì với một con máy phát hàn, một con máy hàn như thế này, nó bao gồm có hệ thống để hiển thị ở đây, hiển thị và điều khiển nhé. Đây là phần hiển thị điều khiển này. Đấy. Có một cái phần quan trọng nữa, chúng ta nhìn được con cái con gì ạ? Cái con gì đây? Cái đồng hồ báo nhiệt độ á, thì ở trên đây chính là cái con này ạ. Cái con này chính là cái con bảo vệ khi mà nhiệt độ quá nóng, trường hợp mà quạt gió nó bị tắc nghẹt hoặc là một nguyên nhân gì đó cánh nó giải nhiệt không kịp, hoặc chúng ta làm việc trong thời gian quá dài ấy, liên tục ấy, thì nó sẽ bảo vệ máy bằng cách là nó sẽ có hệ thống đo đếm cái nhiệt độ đây và nó đưa vào trong cái bo mạch. Đấy, nên là chúng ta sẽ có hệ thống bảo vệ mà chúng ta biết được nhiệt độ quá nóng ở đây. Thì khi mà nhiệt độ mà báo cao á, là chúng ta sẽ xem là cái quạt này nó có hoạt động không nhé. Tổng quan thì con máy này thì đấy thì mình sẽ có phần hiển thị này, phần mạch, phần bo mạch chính đấy, bo mạch chính chủ yếu là cái phần công suất đây, bo điều khiển này, biến áp xung này, còn diode cầu là những cái phần này, là cái chi tiết này để chúng ta có thể phân loại mà chúng ta có thể tự thay thế được. Phần khung vỏ đấy, khung vỏ thông thoáng và to á. Thực tế là cái diện tích của nó thì chúng ta có thể thu hẹp lại, nhưng mà cái khung bệ và cái hệ thống mà nó thông thoáng như này ấy, thì nó sẽ có được cái giải nhiệt nó tốt hơn. Đấy. Những con máy mà nhỏ mình đừng có nghĩ là nó nhỏ và cái xác là nó sẽ yếu, mà chúng ta thấy là nếu như mà chúng ta tối ưu hóa cái không gian lại thì nó cũng sẽ rất gọn thôi. Đấy. Mà quan trọng nhất là chúng ta sẽ quan sát là cái cục biến áp vào đây, cục biến áp này và cái hệ thống công suất của nó đây là nó sử dụng như nào. Ví dụ như cái con này là nó sử dụng tất cả là 4 con diode và 4 con công suất, 4 công suất nhé. Ở đây thì có công suất thì nó có sử dụng có thể là IGBT hoặc là MOSFET. Thì con này thì mình cũng chưa rõ nó là sử dụng IGBT hay MOSFET, thì soi luôn cho anh em xem này. Con này hình như nó sử dụng con IGBT nhé anh em. Đấy, nó sử dụng IGBT ở đây. Đấy, thì cái phần này không quan trọng lắm. Chúng ta có nếu mà chuyên sâu về điện tử sửa thì anh em sẽ có thể sửa cái này. Anh em nào muốn học sửa chữa những cái máy hàn này thì mình có thể là hướng dẫn và mình sẽ đào tạo. Đấy, trường hợp mà chúng ta cần sửa chữa. Bây giờ mình sẽ đi vào việc chính luôn. Mình sẽ test cho anh em xem là cái con này thì nó sẽ có cái công suất là bao nhiêu khi hoạt động trên không tải. Một cái điều quan trọng khi chúng ta sử dụng, hầu hết anh em hay mắc phải ấy, đó là chúng ta hay quên tắt công tắc nguồn đi ấy. Và khi ở cái điện ở đây chúng ta hoạt động ấy, thì nó sẽ dẫn đến hiện tượng là khi chúng ta bật nguồn cái nó có thể bị chập ấy, và nó sẽ rất là nguy hiểm. Nên là chúng ta chú ý trước khi tắt và rút điện ra thì chúng ta tắt cái phích cắm đi nhé. Chúng ta tắt cái phích cắm đi. Rồi, và đây nghe là tức là quạt nó chạy. Rồi. Cái dòng hàng ra là 140A. Và chúng ta đang quan sát cái dòng tải không tải của nó đây. Mình có cái đồng hồ ở đây. Đấy, chúng ta có thể quan sát được cái công suất chạy không tải của nó là 45W nhé. Thực tế là nó 40W thôi. Thực tế là 40W thôi. Ở đây mình đang sử dụng một vài cái nguồn phụ nữa. Chúng ta tắt quạt đi, chúng ta thấy là nó đang hoạt động ở cái mức độ chưa bật máy hàn là nó sẽ rơi vào tầm khoảng 7W. Nên là nó sẽ hoạt động ở cái mức không tải là 40W anh em nhé. 40W, con số rất là rõ ràng như này. Đấy. Và hiện tại mình sẽ đo cho anh em cái điện áp và đầu ra của nó là bao nhiêu volt. Đầu ra của nó chú ý anh em nhé, nó là điện DC. À đây, mình DC là cái điện áp 70V. Mình thử set cho nó cái điện áp xem có thể thay đổi được bao nhiêu volt. Với cái phần máy hàn này chủ yếu cái điện áp thì nó fit cứng, và mình sẽ thay đổi được của nó là chỉ thay đổi được cái dòng hàn thôi. Đấy. Mình sẽ thử thay đổi xem là cái điện áp nó có thay đổi được không.
Ở trên bo nó sẽ có một cái thành phần để chúng ta có thể một cái chiết áp để chúng ta điều chỉnh, nó có rất nhiều chiết áp. Điện áp thì chúng ta không thay đổi được nhé. Với máy hàn tích và một số cái máy hàn khác thì mình có thể thay đổi được cái điện áp hàn này, nhưng con này thì nó sẽ không có thay đổi được cái điện áp đầu ra, điện áp rồi. Thường là mình chỉ có hàn được với lại những cái que hàn thông thường là que hàn sắt. Chính xác là nếu chúng ta hàn inox thì chúng ta sẽ cho cái điện áp cao hơn một chút. Đây, 71V nha anh em, 71V, quạt chạy rất là mạnh luôn, và nó quạt chạy rất là mạnh luôn. 71V mà chúng ta sờ ở đây thì chúng ta thấy là rõ ràng là nó không bị giật, nó không bị giật ấy. Chúng ta thấy là chúng ta sờ vào đây nó không bị giật, không bị tê. Đấy, kể cả chúng ta sờ vào 2 giây này, anh em nhìn thấy 2 giây này, cái điện áp bên này điện một chiều, không bị tê, không bị giật, rất là an toàn luôn, không bị chạm, không bị mát. Đấy, đây nhá, mình sờ tay không nhé. Chúng ta muốn sờ giật mát thì nó sẽ có một vài biện pháp nữa để chúng ta có thể là cách ly hoàn toàn cái phần này. Nếu như cái máy là dò dỉ hoặc là nó bị chạm thì mình có thể sẽ hướng dẫn cho em một số cái phương pháp. Ok, thì cái video này mình sẽ chia sẻ cho anh em được cái cấu tạo bên trong của con máy này để mình sẽ lắp lại nhé. Mình sẽ lắp lại đấy, với cái mức giá mà nó chỉ tầm chưa đến 2 triệu, tầm trên 1 triệu thôi, thì chúng ta sở hữu được một cái máy hàn như thế này, nó bảo hành lên tận đến 2 năm, lên bảo hành lên tận 2 năm anh em nhé. Bảo hành đến tận 2 năm để chúng ta có thể yên tâm sử dụng. Thực ra là cái khấu hao của nó cực thấp, anh em nào đi làm thợ cơ khí chúng ta thấy là cái chi phí quá là rẻ luôn đúng không? Trung bình 1 triệu chúng ta có thể là sử dụng được 1 năm, sử dụng được 1 năm. 2 triệu chưa đến 2 triệu, con này có cái giá thì nó khá phù hợp thôi. Cũng có rất nhiều cái dòng máy hàn nó rẻ hơn, tuy nhiên thì theo mình thì anh em nào có mất tiền mua thì chúng ta mua có máy hàn mà nó có cái chất lượng hơn một chút xíu, tầm khoảng 250A, tầm khoảng 250A nhé, hoặc là 200A chúng ta hàn cái hàn 2 ly. Nhưng mà chúng ta sẽ thấy là những cái máy hàn 200A thì nó hơi yếu, chúng ta chỉ hàn que hàn nhỏ nhỏ thôi. Còn chờ mà anh em đi làm công trình người ta làm thường xuyên ấy thì chúng ta thấy là nó sẽ hơi bất tiện khi mà người ta không may mà người ta cần hàn những cái có cái dòng hàn nó lớn, ví dụ có que hàn 3 ly 2 ấy, thì nó sẽ không được ngấu, nên là tốt nhất là anh em nên hàn cái con mà 2 ly que hàn 250, máy hàn 250 và nó có công suất của nó là tầm khoảng 4 con công suất như này thì mới đảm bảo công suất được. Biến áp của nó thì to một cái đây. Đấy, mình cũng sẽ đo cho anh em son luôn cái đường kính của con biến áp này, nó có cái đường kính là bao nhiêu nhé, để chúng ta cùng so sánh. Đấy, ở đây mình sẽ đo cái chỗ này là hơi khó đo. Đây, cái công suất của nó thì nó sẽ như này. Đấy, mình đo tương đối đấy nhé, vì cái chỗ này nó hơi khó. Cái đường kính của nó rơi tầm khoảng 6,5 phân nhé, của 6,5 phân là em sẽ hiểu cái này. Ok, video đây, cảm ơn anh em đã theo dõi cái nội dung như này. Anh em mà thấy mình review cái nội dung mà chi tiết sâu như này, anh em thấy là nó hay hoặc là nó sẽ giúp ích cho anh em được cái nhìn tổng quan hơn thì hãy like cho một cái nhé, để mình biết được là anh em đang quan tâm đến cái nội dung này, mình tiếp tục làm những nội dung như thế. Ok, và bây giờ mình sẽ kết thúc cái video này. Cảm ơn anh em đã theo dõi video trên kênh Điện Máy Ngọc Quang, và hẹn gặp lại anh em ở video tới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại, bye bye.